Hello, xin chào tất cả anh em kênh tôi đến với bạn. Hôm nay mình mới nhận cái sản phẩm mà mình đăng ký trên Lazada. Đây một hộp này. Hộp này được bao bọc rất là cẩn thận nha các bạn. Đây, mình sẽ đọc cái nội dung chi tiết ở trong cái sản phẩm này. Đây là số tiền mình thu hộ là 430.900 đồng. Mã hàng và phân loại. Mình mới nhận cách đây khoảng 3 ngày mà vì công việc bận rộn cho nên hôm nay mình mới review sản phẩm cho các bạn. Trước khi mở linh kiện để các bạn xem và thử cái món hàng của mình có bị cóc hay bị sứt nẻ, có gì mình sẽ báo lại trên Lazada và cái shop để biết lại cái thông tin. Giờ mình sẽ khui cái kiện hàng mình ra nha. Này thì mình sẽ có thời gian rảnh thì mình sẽ nghiên cứu về cái tờ giấy hướng dẫn này các bạn. Này toàn tiếng Anh không à. Nên hôm nào rảnh thì mình sẽ vào Google dịch mình sẽ tìm hiểu thêm. Này mình sẽ review cái sản phẩm máy Vinve bơm hơi cho các bạn xem nha. Sản phẩm mình còn trong sản phẩm gồm có một cái khóa này, và cái đầu này, đầu bấm này. Đây là cái đầu để mình khi mà cái kim rút lên về, cái con tán nó sẽ nằm ở phía sau ngay chỗ cái hộp này các bạn. Kim bấm cầm rất nặng tay. Tiếc là mình không có cân ở đây để mình cân cho các bạn xem. Đây, cô cái hãng này đây. Chúng thì gồm có 3 cái đầu, 3 cái đầu và cái khóa này để cho mình mở mình thay. Như theo mình biết thì cái con này là đinh V3, còn này là đinh V4 ly 2, còn này là đinh V5 ly. Không biết mình không biết là sản phẩm này bấm được đinh V mấy, mình sẽ test thử và review cho các bạn xem. Ở trên này thì có một cái đầu ly V, mình không rõ lắm nhưng mà cái này là hình như là ly V 5,5 hay sao các bạn. Rồi có gì mình sẽ review sản phẩm và cho ra kết quả sản phẩm nha. Nãy mình quên nói lại các bạn, ở phía sau này nó sẽ cấp cho mình một cái đuôi chuột. Đấy, mà cái này mình mới vặn vào rồi. Đấy. Còn này mình có một cái ống bơm này mình khoảng tầm bơm mình là khoảng 8 đến 10 kg các bạn. Đây. Giờ mình sẽ bỏ cái đuôi chuột này vào cái ống bơm này. Khi mà các bạn muốn thay những cái đầu để bấm cái ly V thì cái ly V này là mình sẽ bỏ cái đầu 4 ly 2 nha các bạn, 4 ly. Đấy. Khi mà các bạn muốn bỏ vào thì các bạn hãy bấm cái đầu hơi này đi. Bấm cái đầu hơi này thì cái đầu mà nó rút kim rút ly V nó thuộc vào nha các bạn. Đấy, mình bấm vào, đấy, nó thuộc vào đây, mình dặn vào. Cái này mình sẽ test thử cho các bạn xem luôn ha. Tuyệt vời các bạn ạ. Quá tuyệt. Rồi bây giờ mình sẽ test trên sản phẩm luôn nha.
Rồi, ok, bây giờ mình sẽ thực hành và bấm cái link về mình đã mua trên mạng mà sẽ review cho các bạn. Hiện tại bây giờ những cái lỗ con này là lỗ 4 ly nha các bạn. Mình sẽ bấm link về lỗ 4 ly. Mình sẽ test thực tế cho các bạn xem nha. Tuyệt vời các bạn ạ, rất là mạnh. Rồi, ok, bây giờ mình đã con mấy lỗ DV5 đây. Mình sẽ test cái DV5 đi coi thử cái máy đây coi thử có bấm được V5 không nha. Đây là V4 nè các bạn, còn này V5. Test thử cái sức mạnh của cái máy này và cái độ dẻo dai nó như thế nào nha. Khá to các bạn. Bấm cũng được các bạn ạ. Quá tốt, phù hợp với túi tiền nữa.